Trời dễ thương quá. Hello các bạn, hôm nay mình lại mở tiếp tục một hộp đồ chơi này, nó có tên là Squishy Toy. Và đồ chơi này là dành cho trẻ em không dưới 7 tuổi. Và mình đặt cái bộ đồ chơi này thì ở trên Amazon. Mình nghĩ là trong đây sẽ có rất là nhiều Squishy dễ thương. Ok, mình sẽ bắt đầu mở từng cái. Giờ mình bắt đầu bóc từng cái ra nha. Ok, bạn đầu tiên, wow. Ok. Ồ, giống như Pikachu vậy, như bạn hổ vậy. Nhưng mà cái bộ đồ chơi này nè, nó không có checklist, cho nên là mình cũng không biết con này con gì. Mình nghĩ là con này là con hổ. Dễ thương ha. Nó có mấy cái vằn ở trên đó nè. Cái màu nó như màu vàng, mà màu vàng sữa vậy á. Ok, tiếp tục. Nhìn trong bịch á, tại vì bịch này là giống như nó đục á, cho nên mình cũng không thể nào mà thấy rõ được. Con này là một con hải cẩu mà nó nằm chèm bẹp. Nó chèm bẹp và nó còn mớp hơn là cái con này nữa. Trời đất ơi, dễ thương ghê. Wow, thật sự là con này rất là trắng luôn á. Nó chỉ có hơi mùa cao su thôi, chứ nó cũng mùa nó cũng ok, rất là bình thường. Tại vì hồi đó là mình đã mở một số loại đồ chơi rồi mình nghe mùa thì mình không thấy hay, nhưng mà mùa này thì ok. Wow, con này là công cụ, nhưng nó như cục tôm cuộn vậy á. Nó con nhím hay con cụ. Tiếp theo, wow, con này nhìn cái gì mà nó hồng đây. Thỏ, một con thỏ, mặt nó hơi nhăn nheo một tí. Những cái loại đồ chơi Squishy mà Mochi thì mấy con lúc đầu ra thì nó cũng bị như thế này nè. Các bạn có thể phơi nó ở ngoài trời nắng, mấy cái này tự nhiên nó sẽ dựng đứng liền. Cũng dễ thương á. Cái lông vũ màu hồng nữa nè. Cái đuôi là sao? Thì các bạn chỉ cần phơi nắng ở ngoài chờ như kiểu 5-10 phút thôi thì mình nghĩ là ok, mấy con này nó sẽ trở lại bình thường thôi à. Trời ơi, con này nhìn nó đang rất là kiểu chilling luôn á, nằm. Tôi không care gì cả đời hết, tôi chỉ nằm thôi. Một bên lỗ tai của nó màu cam, bên lỗ tai của nó màu đen. Trời, hai con mắt của nó kìa, kiểu dòm chán đời kinh khủng luôn. Gì đây? Lại một con giống như bạn thỏ bèo nhì gì nữa rồi. Tại vì cái hộp này mình không có biết là cái checklist, cho nên là mình nghĩ là con này là con gấu hả? Con gấu panda. Tiếp theo một bịch nữa. Cái con này nó cũng mềm dẹp giống con này. Thử coi. Sao mặt con này dễ thương vậy, giống như con hải cẩu vậy á. Con này là con gấu này hả? Đúng rồi, con này là con gấu. Nó chỉ nằm xuống như không, cái con này như nó tưng con này. Con gì đây? Màu vàng rất là đẹp luôn, giống như con hổ mà la mèo vậy á. Kiểu đồ chơi này thì người ta không có chăm chút vào cái đường nét sơn á, cho nên là nó méo một tí. Các bạn nhìn thấy mặt nó có ngộ nghĩnh không? Nhưng mà nó cũng rất là tròn mập dễ thương. Cái đuôi nó thì có chút xíu à. Con gì màu hồng đẹp vậy? Con heo. Con heo này nó không có mập, nó bị cắt hết một nửa rồi các bạn ơi. Và lỗ tai nó xương, hai cái mũi nữa nè, nhìn vẫn thấy được hai con lông mũi, nhìn là biết con heo liền rồi. Mình có thêm một cái này dùm giống bạn mèo mà sao hai cái nó màu trắng dùm trời với ta nè. Chắc cũng họ hàng lười biếng với con này rồi. Con này chắc là cháu chắc gì đó, còn con này thì chắc là ông nội ông ngoại gì đó của con này. Hộp này còn rất là nhiều nha các bạn. Con này màu xanh, nãy giờ mình chưa có màu xanh. Dễ thương ha, hai cái lỗ tai nó màu hồng nè, cùng hơi méo nhưng mà không sao, dễ thương nè. Lông mũi cùng dạng giống như bạn heo này nè các bạn. Trời, dễ thương quá. Có thêm một bạn vàng nữa nè. Con gà. Dễ thương ha. Bạn gà này nhìn dễ thương nè. Mắt thì sơn thôi, không đẹp tí nhưng mà cũng ok. Màu vàng, mình cực kỳ thích cái màu vàng của cái này luôn nha. Nó màu vàng mà trộn với màu trắng mà nó hơi nhạt dùm, đẹp kinh khủng luôn á. Màu hồng lại đây. Cái đuôi nè. Các bạn có nghĩ đây là con gì chưa? Con thỏ. Ôi dễ thương quá. Màu hồng
dẹp đi luôn hả ta? Dòng kỳ lúc mình không biết con này con gì nữa. Thôi chứ cho lại là con thỏ đi. Con thỏ này là con thỏ mẹ, con thỏ này là con thỏ con. Hai con thỏ. Lại thấy một bạn màu hồng nữa. Bạn này thì dòng khác nhất trong những cái con mà nãy giờ mình mở luôn á. Dường như là một con mực được cái bút chì hay cái gì đó vô đây á. Giống như nè. Mình có không biết phải không nữa. Sao con này không có miệng cái gì hết, chỉ hai con mắt thôi vậy? Hay là hai con này là giống như người ngoài hành tinh heo. Tiếp theo một bạn gì màu xanh ở đây. Ồ, rồi có phải là con cá mập không? Đúng rồi, con này là con cá mập nè. Nguyên một hàm răng nè, sắc nhọn ghê không? Vai của bạn đó nè. Văng. Bạn nằm chèm bẹp nữa. Kiểu một cái bàn chân á, dấu chân của con mèo hoặc con chó gì đó. Nó mềm mềm. Tiếp theo lại là một bạn mèo, chắc là mèo mẹ rồi nè. Hai cái lỗ tai màu hồng, dễ thương ghê không? Đây là đứa mèo con, mèo ông và mèo mẹ. Cả gia đình mèo đều chán đời như nhau. Bây giờ thì cái bạn của mình đã đàn nhắc những cái bạn squishy mochi rồi. Thêm một bạn mèo nữa. Đây là chắc là em của bạn mèo kia đúng không? Dễ thương kìa. Đây chắc là anh hai, đây chắc là em út nè. Mèo ốm, mèo mập, mèo ốm, mèo mập. Cái này cái cuối cùng rồi các bạn ơi. Đây cái gì đây? Một con hình tròn, mình nghĩ đây là con chó hả? Còn nó cũng màu trắng. Đây cũng chắc là con chó. Có cái đuôi dễ thương ghê chứ kìa. Vậy là mình đã mở hết tất cả những cái con ở trong hộp Squishy Toy này rồi. Ok, vậy là đây là 20 bạn trong hộp Squishy Toy mà mình vừa mới mở. Còn riêng mình á thì mình thích con nào ta? Con hổ này. Còn các bạn thì các bạn thích con nào? Hãy để lại comment ở bên dưới cho mình biết nha. Video hôm nay vậy là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Bye bye, hẹn gặp lại vào những video sau. Bye.